Châu Á gần đây đang có một số quốc gia không bình yên, nhiều nước đã xuất hiện biểu tình. Người dân biểu tình vì nhiều lý do, vì chính trị, vì bất bình. Và bây giờ Philippines, người ta đang biểu tình vì bão. Manila cuối tháng 9 năm 2025 không còn là một thành phố sôi động như thường ngày nữa, mà biến thành tâm điểm của những cuộc xuống đường đông đảo chưa từng có trong nhiều năm trở lại đây. Hàng chục nghìn người dân Philippines đã đổ ra đường, phủ kín các công viên trung tâm, những tuyến cao tốc huyết mạch và nhiều quảng trường lớn. Philippines thực chất không phải là trường hợp đơn lẻ. Cả khu vực Đông Nam Á và Nam Á đang cùng lúc chứng kiến những làn sóng phản kháng. Indonesia những tháng gần đây rúng động vì các cuộc xuống đường. Nepal thì chứng kiến bạo loạn do thanh niên dẫn đầu. Bangladesh hay Sri Lanka cũng từng ngập trong biểu tình vì khủng hoảng kinh tế và những vấn đề khác. Điểm chung ở đây là gì? Đó là nhiều người đã hết kiên nhẫn và họ đã chọn cách xuống đường. Philippines chính là mảnh ghép mới nhất trong bức tranh lớn ấy. Những ngày cuối tháng 9, không khí Philippines đặc quánh mùi của biểu tình. Những tấm biểu ngữ viết vội bằng sơn, những tiếng hô vang, chấm dứt tham nhũng, cứu lấy mạng sống. Nhưng cơn bão này không đến từ đại dương mà nổi lên từ những người đã quá mệt mỏi, quá kiệt quệ vì vừa phải chống chọi với bão tố thiên nhiên, vừa phải chịu đựng cơn bão càn quét trong bộ máy nhà nước của Philippines, đó là tham nhũng. Về mặt địa lý, Philippines từ lâu vốn được gọi là xứ sở ngồi trên đường đi của bão. Với hơn 7.600 hòn đảo trải dài ở phía Tây Thái Bình Dương, đất nước này năm nào cũng phải hứng chịu khoảng 20 cơn bão nhiệt đới, trong đó có nhiều cơn bão siêu mạnh. Hẳn là các bạn xem dự báo thời tiết thì cũng thấy bão thường qua Philippines rồi mới đến Việt Nam. Người dân Philippines thì đã quen với cảnh gió giật cuồn cuộn, mái nhà bay loảng choảng và nước lũ dâng ngập đến tận nóc nhà. Thế nhưng điều khiến họ không thể quen và ít chấp nhận được, đó chính là việc tiền thuế của họ vốn ra đáng phải được dùng để xây dựng đê điều, nhà cửa tránh bão, hệ thống thoát nước lại bị rút ruột, biến thành tiền riêng của một số người. Nói một cách cay đắng, bão từ trời xuống thì còn chống đỡ được, chứ bão từ những quan chức như vậy thì người dân sẽ không còn cách nào để ứng phó. Thực tế, Philippines đã trải qua những thảm họa bão kinh hoàng. Còn nhớ siêu bão Haiyan hay là Yolanda theo cách gọi địa phương vào năm 2013. Cơn bão ấy được coi là một trong những trận cuồng phong mạnh nhất lịch sử nhân loại, với sức gió vượt qua 300 km/h, quét sạch cả thành phố Tacloban chỉ trong vài giờ. Hơn 6.000 người chết, hàng triệu người mất nhà cửa, và đến nay, ký ức kinh hoàng ấy vẫn chưa hề phai nhạt với người Philippines sau hơn một thập kỷ. Thảm họa ấy từng khiến cả thế giới hướng về Philippines, nhưng với người dân, nó để lại một vết thương tinh thần chưa bao giờ lành. Họ hiểu rằng sống ở đất nước này, bão tố là chuyện không thể tránh. Nhưng nếu có hệ thống phòng chống lũ lụt và bão hiệu quả, nếu có những con đê thực sự chắc chắn, những trung tâm sơ tán thực sự kiên cố, thì thiệt hại đã không đến mức khủng khiếp như vậy. Và thế là, mỗi khi cơn bão mới kéo đến, mỗi khi nước lên, thì bức xúc của người dân Philippines cũng theo dòng nước ấy mà dâng cao. Cao trào phẫn nộ thực sự bùng nổ bắt đầu từ tháng 7 năm 2025, khi báo chí trong và ngoài nước Philippines đồng loạt khui ra hàng loạt những dự án chống lũ ma. Những dự án này được ghi ở trong ngân sách quốc gia với số tiền khổng lồ, hàng tỷ peso đã được phê duyệt và giải ngân. Nhưng khi người dân tìm đến tận nơi thì không thấy công trình đâu. Trên giấy tờ, hồ sơ thì bóng bẩy, bản vẽ thì chi tiết, báo cáo thì toàn những con số đẹp như mơ. Nhưng thực tế tại hiện trường, tất cả chỉ là những bãi đất trống, những dãy tường dang dở, hay tệ hơn là những công trình làm cho có, chỉ để hợp thức hóa giấy tờ. Ngay ở thủ đô Manila của Philippines, hệ thống thoát nước được coi là xương sống của kế hoạch chống ngập cũng trở thành một điều gì đó viển vông. Báo cáo của các cơ quan chức năng khẳng định 100% dự án đã hoàn thành, chi phí lên đến hàng chục triệu đô la Mỹ. Nhưng khi các phóng viên cầm đèn pin xuống kiểm tra, họ chỉ thấy những đoạn cống mới làm được chừng 1/3, còn lại là những đường hầm bỏ dở, đất đá ngổn ngang, thậm chí có những đoạn vẫn bịt kín chưa từng thi công. Thế nên mỗi trận mưa lớn, Manila lại chìm trong biển nước, giao thông tê liệt, hàng nghìn ngôi nhà thấp tầng biến thành bể bơi bất đắc dĩ. Thứ khiến người dân Philippines phẫn nộ không chỉ là tiền biến mất, mà còn là việc mạng sống của họ không được coi trọng. Những công trình này lẽ ra phải bảo vệ người dân, nhưng thực chất chỉ là bình phong để rút ruột ngân sách. Người ta đã quen với cảnh phải gồng mình chống bão, nhưng họ không thể chấp nhận việc bị chính những người cầm quyền sử dụng sự đau khổ đó để làm giàu. Chính sự thật trần trụi phũ phàng ấy khiến làn sóng phẫn nộ không thể dập tắt. Nhiều người có thể kiên nhẫn chịu đựng thiên tai vì đó là chuyện của trời đất. Nhưng khi thiên tai bị lợi dụng làm cơ hội để kiếm tiền cho một số người thì đó không còn là sự chịu đựng nữa. Và từ đây, một ngọn lửa phản kháng đã bùng lên, thiêu đốt niềm tin của cả một hệ thống. Những người đứng đầu nhà nước Philippines đã không thể im lặng.
Họ đã thừa nhận nạn tham nhũng ăn sâu trong lĩnh vực phòng chống thiên tai, đồng thời tuyên bố xóa bỏ toàn bộ những dự án chống lũ trong ngân sách năm 2026. Một cơ quan điều tra độc lập được thành lập, hàng trăm tài khoản ngân hàng bị phong tỏa. Nhưng cú sốc lớn nhất lại đến từ nội bộ. Chủ tịch Hạ viện, vốn là em họ của ông Tổng thống, phải từ chức sau khi bị nghi có dính líu. Dù nhân vật này một mực phủ nhận, nhưng việc người nhà của Tổng thống cũng bị kéo vào vòng xoáy đã khiến niềm tin của người dân Philippines đã sụp thêm một nấc. Chỉ ít tuần sau đó, ngọn lửa biểu tình bùng lên. Ngày 20 và 21 tháng 9 năm 2025 trở thành những ngày lịch sử khi khoảng 30.000 người tràn ra những tuyến phố, những con đường ở Manila, biến thủ đô này thành một biển người. Không chỉ ở Manila, nhiều tỉnh khác cũng chứng kiến cảnh người dân tụ tập đông đảo. Cảnh sát đã được triển khai trên toàn quốc, đặt toàn bộ lực lượng vào tình trạng báo động cao độ. Manila có nguy cơ trở thành một thành phố bị phong tỏa, nơi mà người dân và cảnh sát giằng co nhau. Thế nhưng điều khiến phong trào này trở nên đặc biệt là sự ủng hộ từ Hội đồng Giám mục Công giáo Philippines, một tổ chức có ảnh hưởng rất lớn trong đời sống xã hội. Họ khẳng định phong trào này không nhằm gây bất ổn chính trị, mà là một nỗ lực để đòi hỏi sự công bằng của người dân. Chính sự hậu thuẫn này đã tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho những người xuống đường, khiến các cuộc biểu tình không còn là tự phát mà mang dáng dấp của một phong trào xã hội có tổ chức. Người dân Philippines xuống đường không chỉ để phản đối nạn tham nhũng mà còn để đòi lại công bằng cho những gì họ đã mất mát, những gì họ phải gánh chịu suốt nhiều thập kỷ. Họ đã quen với cảnh mỗi mùa mưa bão đi qua là hàng nghìn gia đình tay trắng, quen với cảnh mất mùa, mất nhà, nhưng họ không thể quen với việc một số người làm giàu trên nỗi đau ấy. Trước mắt, thị trường tài chính Philippines vẫn chưa sụp đổ, đồng peso vẫn giữ giá, thậm chí chỉ số chứng khoán Manila còn tăng gần 20% trong tháng 9. Nhưng các chuyên gia cảnh báo, niềm tin của những nhà đầu tư là thứ mong manh. Nếu biểu tình kéo dài, nếu chính quyền tỏ ra bất lực hoặc chia rẽ, tình hình có thể đảo chiều nhanh chóng. Với một nền kinh tế phụ thuộc lớn vào kiều hối chiếm tới 10% GDP và dịch vụ thuê ngày BPO gần 15% GDP, bất kỳ sự bất ổn chính trị nào cũng có thể gây ra hiệu ứng domino khiến Philippines chao đảo. Còn về chính trị, Tổng thống Philippines, ông Marcos, đang đứng trước một thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu ông quá mạnh tay, hình ảnh của ông sẽ bị ảnh hưởng, nhưng nếu quá mềm mỏng, ông có nguy cơ bị coi là yếu kém và không đủ sức lãnh đạo. Câu hỏi lớn bây giờ là liệu Philippines có thể đi đến một cơn bão chính trị thực sự như từng xảy ra trong những cuộc cách mạng đường phố ở châu Á? Có người cho rằng nếu chính quyền xử lý minh bạch, trừng trị nghiêm minh những kẻ tham nhũng, phong trào sẽ hạ nhiệt. Nhưng cũng có người lo ngại rằng nếu niềm tin đã gãy thì dù có trừng trị vài ba quan chức cũng không thể cứu vãn được nữa. Và trong trường hợp ấy, biểu tình có thể leo thang dẫn tới bạo loạn, thậm chí buộc phải thay đổi chính quyền. Dù kịch bản nào xảy ra thì điều chắc chắn, Philippines đang ở trong một cơn bão chưa từng có. Nó không có sức gió tới 300 km/h, nhưng lại có sức mạnh tinh thần của rất nhiều người. Nó không cuốn bay mái nhà, nhưng có thể cuốn bay cả một chính phủ. Philippines vốn đã quen với những cơn bão ngoài trời, nhưng chỉ khi nào họ vượt qua được cơn bão ở trên đường phố, chỉ khi nào họ xây dựng được một hệ thống minh bạch và liêm chính, thì đất nước này mới thực sự có thể đứng vững trước những trận cuồng phong của thiên nhiên. Bởi lẽ, gió bão từ biển cả, dù có mạnh đến đâu, cũng không nguy hiểm bằng bão tố xuất phát từ người dân. Và câu chuyện biểu tình ở Philippines lần này chính là minh chứng sống động nhất cho điều đó. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.